xe Mazda tập lái, biển số xanh, có phanh phụ, có số điện thoại đồ luôn. 4 bánh quay đều không khác gì ô tô. Giá 28 triệu. Đấy, có biển tập lái luôn, tháo hồ ra đường. Phiên bản đá cốp luôn, đá phá cốp ra luôn, không biết khi nào mới lên. Nó cần kiểm tra keo chỉ. Có điều hòa nha, điều hòa vẫn còn chạy nhưng mà vì tập lái cho nên